Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở những tập mới nhất, Tử Nghiên đã gặp phải nguy hiểm khi Bắc Long Vương lên kế hoạch thôn phệ nàng để gia tăng tu vi. Biết được tin Tử Nghiên gặp phải nguy hiểm, Tiêu Viêm không chậm trễ mà liền cùng Mỹ Độ Toa đến cứu Tử Nghiên. Còn Bắc Long Vương, hắn đúng nghĩa là một kẻ cực kỳ tàn nhẫn. Để trở nên mạnh hơn, hắn không tiếc sử dụng cấm thuật Hóa Long Ma Trận, trực tiếp thôn phệ Tây Long Vương, Nam Long Vương cùng rất nhiều tộc nhân của mình. Nhờ các hành động mất đi lý trí đó, thực lực của hắn mạnh mẽ tăng từ tứ tinh đấu thánh lên đến tận ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Thậm chí, Tiêu Viêm khi đó cũng rơi vào thế hạ phong trước thực lực đáng sợ đó. Đến cuối cùng, phải nhờ đến sức mạnh liên thủ giữa ba người Tiêu Viêm, Tử Nghiên và Mỹ Độ Toa tốn rất nhiều công sức mới có thể lấy mạng được hắn. Sau khi Bắc Long Vương bỏ mạng, Tiêu Viêm cũng lập tức nảy ra ý tưởng, đó chính là dùng thân thể Bắc Long Vương để luyện chế khôi lỗi. Và để luyện chế thành công, Tiêu Viêm cũng phải mất tới 10 ngày dùng Tịnh Liên yêu hỏa mới thành công luyện hóa thi thể hắn thành con rối thứ hai của mình, đặt tên là Bắc Vương. Trong quá trình 10 ngày dài đằng đẵng đó, thân thể cự long vốn khổng lồ bị ép co rút lại vài vòng. Tuy nhìn có vẻ gầy đi, nhưng mật độ cơ thể lại tăng vọt, toàn thân đen xì như tinh sắt, lực phòng ngự gần như đạt tới mức khủng bố. Điểm đáng sợ nhất của con rối Bắc Long Vương chính là thân xác quá mức cứng cáp. Điểm đặc biệt thứ hai là Tiêu Viêm không hoàn toàn xóa sạch ý thức của Bắc Long Vương. Thông thường, khôi lỗi chỉ là tử vật không có tư duy, nhưng Tiêu Viêm lại cố tình đánh tan linh hồn của Bắc Long Vương rồi giữ lại một tia tàn hồn cực yếu trong cơ thể hắn. Sau khi hoàn tất quá trình luyện hóa mới tiếp tục dung hợp lại. Nhờ vậy, khôi lỗi vẫn giữ được bản năng chiến đấu và kinh nghiệm thực chiến của Bắc Long Vương lúc còn sống, thậm chí còn có thể tự mình phán đoán tình hình chiến đấu. Sau đó, để gia tăng sự mạnh mẽ cho khôi lỗi, Tiêu Viêm còn dẫn Bắc Vương tới hư không lôi trì, dùng hắc ma lôi cùng cửu huyền kim lôi liên tục tu luyện cơ thể. Dưới sự rèn luyện điên cuồng ấy, thực lực của con rối Bắc Vương bị cưỡng ép nâng từ ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ lên tận lục tinh đấu thánh đỉnh phong. Chưa nói đến tu vi, chỉ cần xét riêng về sức mạnh thân thể, Bắc Vương gần như là tồn tại vô địch trong cùng cấp. Với tồn tại mạnh mẽ như vậy, trong những trận chiến tiếp theo của mình, Tiêu Viêm gần như chẳng phải sợ bất cứ một đối thủ nào. Dù sao khôi lỗi cũng được tạo thành từ huyết nhục của Thái Hư Cổ Long và Song Long Vương, bởi vậy nó không thể mạnh sao được. Sau đó, nó còn trải qua quá trình tu luyện bằng dị hỏa và lôi kiếp. Đến đây, nhục thân sau khi hoàn thiện có độ cứng cực kỳ khủng bố, đối đầu trực diện với lục tinh đấu thánh hậu kỳ cũng hoàn toàn không hề lép vế. Chỉ riêng khả năng phòng ngự thôi đã đủ khiến vô số cường giả đau đầu. Phong cách chiến đấu của Bắc Vương còn đáng sợ hơn nữa. Nó không phải loại khôi lỗi chỉ biết lao vào đánh liều mạng, bởi Tiêu Viêm đã giữ lại kinh nghiệm chiến đấu của Bắc Long Vương lúc còn sống. Vì vậy, nó biết tìm sơ hở của đối thủ, biết phối hợp với chiến thuật của Tiêu Viêm, thậm chí còn có khả năng phán đoán tình hình chiến trường. Quan trọng nhất là khôi lỗi không biết đau, không biết sợ chết, cũng không hề biết mệt. Cho dù bị đánh tàn phế, chỉ cần lõi trung tâm chưa bị phá hủy thì Tiêu Viêm vẫn có thể dùng dị hỏa để sửa chữa, phục hồi nó. Chính vì vậy, Bắc Vương gần như được xem là chiến thần bất tử trên chiến trường. Ở giai đoạn hậu kỳ, mỗi lần Tiêu Viêm giao chiến với cường giả hồn tộc, Bắc Vương đều là kẻ xông lên đầu tiên. Nó không chỉ giúp Tiêu Viêm chặn lại rất nhiều đòn sát chiêu chí mạng, mà còn từng trực tiếp lấy mạng cả cường giả đấu thánh của hồn tộc. Thật sự với con rối này, sức mạnh của nó quá kinh khủng đúng không các bạn? Vừa cho bò chịu đòn tốt, vừa mạnh mẽ trong giao chiến, đây xứng đáng là thu hoạch quá hời của Tiêu Viêm. Và cũng bởi vì sức mạnh kinh người của nó, để có người bảo hộ cho gia tộc của mình, sau khi Tiêu Viêm trở thành đấu đế, Bắc Vương đã được hắn giao nhiệm vụ trấn thủ Tiêu gia. Với thực lực và độ trung thành tuyệt đối của mình, nó hoàn toàn xứng đáng được xem là thần thú trấn tộc mạnh nhất của Tiêu gia, tránh cho người của Tiêu gia gặp bất cứ nguy hiểm gì. Có thể nói ít nhất, đây cũng là cái kết có hậu cho kẻ phản diện đúng không các bạn? Không như những tên khác, động đến năm chính chủ yếu là phải bỏ mạng. Các bạn thấy khôi lỗi của Tiêu Viêm có ngon hay không? Liệu rằng đấu phá thương khung còn gì khiến các bạn tò mò hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!